ngợi cha mẹ, đấng thiêng liêng vô thượng, cha mẹ của trời người, không gian cùng thủy thổ, cai quản mọi muôn loài, giọt nước trong con uống là giọt lợi mẹ ban, không khác dây ngưng nghỉ để con được bình an. Quán tưởng Phật, Phật chúng sanh tánh thường, rộng lặng, đạo cảm thông không thể nghĩ bàn, lưới đệ châu di đạo tràng, mười phương chư Phật hiện hào quang sáng ngời, trước bảo tọa thân con ảnh hiện, cúi đầu xin nguyện thời quy y. Nam mô sáu chữ Di Đà, tâm con phát nguyện dạng tâm với thiên đình. Nam mô sáu chữ Di Đà, tâm con phát nguyện vạn tâm với thiên đình. Nam mô sáu chữ Di Đà, tâm con phát nguyện vạn tâm với thiên đình. Đảnh lễ, chí tâm đảnh lễ Nam mô tận hư không biến pháp giới quá hiện tại vị lai. Thập phương chư Phật tôn pháp hiền thánh tâm thường trụ tam bảo. Một lại. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Thượng Hoàng, Nam mô Hoàng Mẫu, Nam mô Ta Bà Giáo Chủ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, đương lai hạ sanh Di Lạc Tôn Phật, đại trí văn thù Sư Lợi Bồ Tát, đại hạnh phổ hiền Bồ Tát, hộ pháp chư Tôn Bồ Tát, linh sơn hội Thượng Phật Bồ Tát. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật, Đại Bi Quang Tham Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát, Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát.